mười mấy năm dòng, khi ta về đây mảnh đất này chỉ là đầm lầy lau sậy, cỏ dại thành rừng, đồi núi xác xơ. Nay dân chúng vui cảnh an hòa, đồng gần đồng xa bờ xuôi ruộng mật, non nước đẹp tựa bức tranh thủy mạc, khiến lòng người khôn xiết mừng vui. Mênh mông biển luôn bát ngát ánh vàng, bến thuyền nhộn nhịp sông nước mênh mang. Đất trả ơn người hai sương một nắng. Gieo những hạt vàng cho cây trái đơm bông. Ta nghe trong gió thoáng nhắn gửi thiết tha muôn lời ca quê mình giàu đẹp trời xanh gió lộng tia nắng ban mai lung linh đẹp tan mang. Trong người ta tôi hát đi rồi gần người ta đang đi bừng sáng sưng sông mới thắm quê mình thắm tình yêu thương biết đi bao vẫn buồn cho lòng sao đứng giữa đất trời lòng niềm vui biết đi bao niềm mà biết bao niềm thương mến bao tình lưu luyến năm tháng chàng đã về qua bao tháng ngày xa cách. Kìa, Tiên Dung. Đồng Tử. Tiên Dung. Các em. Dạ. Tiên Dung nàng, ta mừng nàng, người vợ hiền hết mực thủy. Mời chàng ngồi. Xin mời nàng ngồi. Tiên Dung nàng ơi, ta đang hồi tưởng lại những cánh đồng xưa hoang vu hiu quạnh, nay đã đổi màu bát ngát hương quê. Bao khó khăn vất vả nhọc nhằn, thế mới hay tấc đất tấc vàng, khi đã nên kim lại nhớ công mài sắt. Đồng Tử chàng ơi, xin chàng đừng nên tư lự, suy nghĩ miên man cho mệt lòng vàng. Ở nơi đây nặng nghĩa quê hương, sống chan hòa tình làng nghĩa xóm. Tiên Dung nàng ơi, nàng đã rời xa lầu son gác tía, về đây cùng ta vui canh cười tầm tan. Lá ngọc cành vàng phải rãi nắng rầm sương, ta đã để cho nàng chịu nhiều khổ cực. Từ buổi đầu tiên gặp gỡ, chàng đã cho em nồng ấm yêu thương, khấm vóc lụa là ở chốn cung son, đâu sánh được với tình làng nghĩa xóm. Tiên Dung nàng ơi, ta quen nhau qua bao mùa mưa nắng, đất chẳng phụ người năm tháng gắng công. Bao nhiêu năm rồi vẫn đi vài, bao mưa nắng nỗi sầu trong lòng nghẹn ngào đớn đau nỗi nhớ quê hương theo hắn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tiên Dung nàng ơi, tình đôi ta mặn nồng hương lửa, cùng dân làng sống hạnh phúc ấm no. Nhưng trong sâu thẳm lòng nàng dù chẳng nói ra, niềm thương nhớ phụ vương ngày đêm mòn mỏi. Đã bao đêm trong giấc mơ nàng thầm gọi, mừng rỡ gặp cha già mà giọt lệ chan chan. Đồng từ chàng ơi, đã bao lần thiếp cũng đã cùng chàng xin phép được gặp cha già nhưng người không chấp thuận. Muốn dâng người tấm lụa đào do chính tay em thêu dệt, chỉ mong người mở lòng đón nhận tình nghĩa của đôi ta. Đồng từ chàng ơi, em tin rằng rồi đây cha sẽ hiểu ra. Đâu? Cháu đồng tử, cháu Tiên Dung đâu? Dân làng chúng tôi xin lời chào anh gì? Dạ, xin chào già, chào bà con thôn xóm. Dạ, xin mời già ngồi, mời già ngồi ạ. Thế cháu về từ bao giờ mà không báo để dân làng chúng tôi ra đón? Liệu chuyến đi vừa rồi có được nên công? Thương gia của các nước lân bang có nhận mua những sản vật của quê ta không hả cháu? Dạ, xin cảm ơn già, cảm ơn bà con thôn xóm đã dệt theo những tấm lụa đào, những tấm tơ hồng cháu đã đổi trao được các thương gia lân bang ưng thuận. Ôi, quý hóa quá, quý hóa quá. Dạ, thưa cụ, thưa bà con, sắp tới thuyền buôn các nước láng giềng họ sẽ tới đây đổi trao những sản vật họ cần và những thứ ta cần mà ta chưa có. Dân làng chúng tôi ơn anh bằng trời, ơn chị bằng biển. Dạ, xin cảm ơn già. Dân làng chúng tôi ở đây đã lâu, vất vả quanh năm mà vẫn nghèo, vẫn khổ. Phải đấy, từ ngày có anh chị về đây dạy dân làng chúng tôi khai hoang phục hóa, đưa nước về cho cây lúa đơm bông, lại mò bến thuyền dẫn lối thông thương, khiến xóm dưới làng trên ngày thêm no đủ. Này bà con ơi, vừa rồi dân làng ta bị đại dịch, người cứ sưng phù lên, nổi nốt tím bầm, nhưng chỉ có nắm lá rừng Tiên Dung đưa tới, mọi cơn ớn đau bệnh dịch tiêu tan. Chàng ơi, nàng có đôi bàn tay